Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Nếu bị đẩy vào một trận chiến sinh tử 10 đấu 10 mà đối thủ bất ngờ tự bạo ngay trước mặt, bạn sẽ làm gì? Hoảng sợ hay bỏ chạy? Nhưng với Hàn Lập, khoảnh khắc tu sĩ Âm La Tông tự bạo, hắn lại suýt chút nữa bật cười ra tiếng. Rốt cuộc, đây là âm mưu độc ác gì từ phía Âm La Tông, và tại sao một kết giới nguy hiểm bậc nhất lại biến thành nơi trú ẩn an toàn nhất cho Hàn lão ma thong dong dưỡng sức? Liệu khi thoát ra ngoài, kế hoạch lén lút ẩn nấp của hắn có thành công hay lại vô tình nhảy thẳng vào ổ địch? Hãy cùng theo dõi ngay sau đây. Chà, vốn dĩ cứ tưởng cuộc cực chiến 10 đấu 10 này là nhiệm vụ nguy hiểm nhất trong đại chiến biên giới lần này, khi bên Thiên Nam xuất trận toàn là các cao thủ Nguyên Anh trung kỳ. Nhưng kết quả đến lúc này, Hàn Lập mới ngộ ra đây chính là món quà lớn mà Âm La Tông dành tặng riêng cho mình. Mặc cho bên ngoài đã đánh đến náo loạn cả lên, Hàn Lập lại thong dong ngồi thiền, điều hòa khí huyết ngay trong huyết cháo. Nơi này có lẽ chính là nơi trú ẩn an toàn nhất trên toàn bộ chiến trường biên giới. Trước đó, vì lý do cực đấu, Hàn Lập đã bước vào trong kết giới do hai bên Thiên Nam và Mộ Lan hợp lực giăng ra. Phía Thiên Nam, người chịu trách nhiệm duy trì trận pháp là Tống Ngọc, tu sĩ cây đàn xuất sắc nhất của Lạc Vân Tông. Chi tiết này đủ thấy Lữ Lạc coi trọng sự an toàn của Hàn Lập đến mức nào. Nếu có thể, thậm chí ông ấy còn muốn tự mình đến canh giữ kết giới này. Chỉ cần Hàn Lập dụng một sợi tóc, Lữ Lạc nhất định sẽ lập tức mở trận pháp, thi triển Thiên Lãng Quyết để cứu sư đệ ra ngoài. Nhưng đáng tiếc quy định không cho phép mỗi đại trận hai bên Thiên Nam và Mộ Lan đều chỉ được phái duy nhất một tu sĩ kết đan kỳ đến duy trì cấm chế. Ngay khi Hàn Lập bước vào đại trận, tu sĩ Mộ Lan đối diện cũng đồng thời bay vào. Hàn Lập lập tức dùng thần thức quét qua một lượt và phát hiện ra điểm bất thường. Tên này hóa ra chỉ có tu vi Nguyên Anh sơ kỳ, hơn nữa ma khí toàn thân vô cùng cuồng bạo. Phải biết rằng, lần này những người Thiên Nam xuất trận đều là Nguyên Anh trung kỳ, Hàn Lập còn là Nguyên Anh sơ kỳ duy nhất được đặc cách mời tới. Chẳng lẽ phía Mộ Lan lại tìm 10 người đến để nộp mạng sao? Chả lại đúng là bị Hàn Lập đoán trúng rồi, 10 người này đúng là đến để nộp mạng. Sau khi tuyển thủ hai bên vào vị trí, đại trận chính thức đóng lại. Đây là một cuộc cực đấu sinh tử, trong hai người chỉ có duy nhất một người có thể sống sót. Tu sĩ áo đen ném ra một túi trữ vật về phía Hàn Lập và Hàn Lập cũng làm tương tự. Trong túi trữ vật chứa đầy các nguyên liệu quý hiếm, chiến lợi phẩm dành cho kẻ thắng cuộc. Xác nhận xong tài sản, cuộc chiến sinh tử chính thức bắt đầu. Ma khí toàn thân đối phương bốc lên cuồn cuộn, Hàn Lập đã sớm vận chuyển Tích Tà Thần Lôi trong cơ thể đến mức tối đa, sẵn sàng tung ra đòn nhất kích tất sát ngay khi đối thủ vừa cử động. Trong lòng hắn đang nghĩ tuyệt đối không thể cho đối thủ cơ hội thở dốc thì một cảnh tượng chấn động đã xảy ra. Đối thủ của hắn không biết đã vận chuyển công pháp gì mà cơ thể phình to ra gấp mấy lần, hoàn toàn không có ý định dừng lại, rồi cứ thế tự bạo ngay trước mặt Hàn Lập. Cú tự bạo này quả thực làm Hàn Lập sợ giật cả mình, hắn vội vàng vận chuyển Thanh Trúc Phong Vân kiếm vây quanh trước người từng tầng một, vì thủ đoạn đồng quy vô tận này đương nhiên có uy lực cực kỳ khủng khiếp. Nhưng ngay sau đó, Hàn Lập lại rơi vào ngơ ngác, cú tự bạo này rốt cuộc lại chẳng có chút lực sát thương nào. Huyết nhục của tên áo đen bắn tung tóe lên cấm chế đại trận, sau đó chuyển sang một trạng thái kỳ quái, bao phủ đều khắp toàn bộ đại trận để tạo thành một huyết cháo. Cùng lúc đó, tại 9 nơi đại trận khác, 9 tên áo đen còn lại cũng đồng loạt tự bạo. 10 màn huyết quang cứ thế sừng sững mọc lên trước trận tuyến hai quân. Dù là một kẻ ngốc cũng nhận ra Thiên Nam đã mắc mưu người Mộ Lan. Thực chất 10 tên áo đen này vốn không phải người mà là huyết thi do Âm La Tông nuôi dưỡng hàng trăm năm. Thứ đang nhốt nhóm người Hàn Lập lại chính là huyết la cháo, một trong 6 đại bí thuật của Âm La Tông, có thể vây hãm tu sĩ Nguyên Anh trong suốt nửa ngày. Dù tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ ra tay thì muốn phá vỡ cũng cần một khoảng thời gian. Trong khi đó, phía Mộ Lan lại có tới 5 vị Nguyên Anh hậu kỳ, làm sao có thể để đối phương rảnh tay giải cứu? Ở một bên khác, Tống Ngọc, người trấn giữ đại trận, đã nhìn đến ngây dại. Cảnh tượng này, dù nằm mơ nàng cũng không thể ngờ tới. Lần này đến tham gia đại chiến, Lữ Lạc giao cho nàng nhiệm vụ quan trọng như vậy, nhưng kết quả lại hỏng bét. Tu sĩ kết đan Mộ Lan cùng trấn giữ đại trận với cô đã bỏ chạy từ bao giờ. Trước màn huyết quang mà ngay cả cấp Nguyên Anh kỳ cũng không phá nổi, Tống Ngọc đành chịu quay người bay trở về doanh trại Thiên Nam. Nhìn thấy cảnh này, bà đại tu sĩ Thiên Nam mặt mày xanh mét, người Mộ Lan quả thực tính toán quá giỏi, chỉ bằng một cuộc cực đấu mà vây hãm gọn 10 vị Nguyên Anh trung kỳ của Thiên Nam. Phía Mộ Lan vốn đã có sự giúp đỡ của Âm La Tông đại tấn nên nhỉnh hơn Thiên Nam một vị Nguyên Anh hậu kỳ. Nay Thiên Nam lại đột nhiên mất đi 10 vị cường giả Nguyên Anh trung kỳ, đúng là xui xẻo tột cùng ngay từ đầu. Thế nhưng vào thời khắc then chốt này, Chí Dương thượng nhân đã bước ra trấn an hai vị còn lại, đừng lo lắng, Thiên Nam chúng ta lực chiến cao cấp vẫn còn rất nhiều, trận này vẫn còn cơ hội chiến thắng. Chiêu thuật tự an ủi, bản thân này suýt chút nữa đã làm Ngụy Vô Nhai và Hợp Hoàn lão ma bật cười tại chỗ. Tuy nhiên, chuyện đã tiến triển đến nước này thì làm gì còn đường lùi. Hợp Hoàn lão ma bay thẳng lên không trung hét lớn, nghe danh Mộ Lan thần sư đã lâu, ba vị có ai dám đấu một trận? Vì Trúc thần sư phải chịu trách nhiệm chủ trì đại trận, không thể rời đi, cho nên phòng tông chủ, Trọng thần sư và Bất thần sư đã lập tức xông ra đối đầu với ba đại tu sĩ Thiên Nam. Cùng với cuộc giao thủ của 6 người trên không, đại quân bên dưới cũng bắt đầu ra phòng trực diện. Nhờ có sự gia trì của pháp khí, phía Thiên Nam ngưng tụ ra pháp trận phòng hộ đầu tiên và tung ra các đòn tấn công diện rộng. Các pháp sĩ đối diện trong phút chốc rơi vào thế bị động, vừa ngưng tụ pháp lực thúc động phòng ngự đại trận, vừa đợi đợt tấn công của Thiên Nam dội xuống mới kịp dựng xong quang tráo phòng hộ để bắt đầu phản công dữ dội. Khác với tu sĩ Thiên Nam, phương thức tấn công của đám pháp sĩ hầu như đều là ngưng tụ linh lực, chút đủ loại hỏa cầu, thủy đạn cùng cự thạch về phía tu sĩ Thiên Nam. Thậm chí các đòn tấn công linh thuật này còn có thể chồng lên nhau, biến hóa ra đủ loại hung thú giữa không trung, từ mãng hỏa xà dài hơn 10 trượng, cự hỏa lang cao 7-8 trượng cho đến quái điểu, uy lực vô cùng kinh ngạc.
Phía Thiên Nam, người chỉ huy chiến đấu là đại diện của Thiên Đạo Liên minh Long Cáp. Ông xua tay một cái, hơn 1000 tinh anh huấn luyện bài bản lập tức bay ra. Đây chính là tiểu đội tinh anh Cửu Quốc Liên minh do đích thân Ngụy Vô Nhai huấn luyện với bức rèm 5 màu chuyên khắc chế linh thuật. Thậm chí ngựa linh tông của Ma Đạo còn thả ra 3 con thượng cổ cự thú để phối hợp tiến công. Nhưng phía pháp sĩ cũng có đối sách, đại bộ đội Mộ Lan vừa đánh vừa tiến lại gần phía Thiên Nam, bởi vì đòn tấn công linh thuật càng ở khoảng cách gần thì uy lực càng lớn. Đúng lúc họ chỉ còn cách phía Thiên Nam trăm trượng, Uyên Minh Tông đã tung ra sát thủ giản đầu tiên. 7 tấm thượng cổ ngọc phù bay thẳng về phía đại quân Mộ Lan, giằng ra 7 lưới điện khổng lồ bao phủ xuống, khiến lực lượng tiên phong của Mộ Lan thương vong nặng nề. Trong lúc bên ngoài đánh đến đỏ mắt, Hàn Lập ở bên trong huyết la cháo lại vô cùng thong dong. Tình hình hiện tại chính là kết quả mà hắn mong muốn nhất. Vốn dĩ trước trận chiến hắn đã tính toán, trận Hoàng Long Sơn lần trước hắn quá tỏa sáng nên lần này chắc chắn sẽ bị nhắm vào trọng điểm. Nếu bị mấy lão quái Nguyên Anh cùng vây công, hắn dù không bỏ lại, mạng cũng phải lột một lớp da, làm sao để bảo toàn bản thân trong đại chiến. Không ngờ Âm La Tông lại giúp hắn một tay lớn khi may đó riêng cho hắn một cái huyết cháo. Hàn Lập trực tiếp ngồi thiền trong huyết cháo để suy nghĩ về cục diện. Hắn muốn đi ra ngoài thì phải tính toán thời cơ thật chuẩn, ra quá sớm chắc chắn không tốt vì dễ bị chú ý, ra quá muộn thì lại càng dễ xảy ra chuyện lớn. Nếu phía Thiên Nam bại trận, đại quân rút lui để lại một mình hắn ở đây, bị mấy vạn đại quân Mộ Lan bao vây thì người ta chỉ cần mỗi người nhổ một bãi nước bọt cũng đủ dìm hắn đuối nước. Mặc dù thần thức không thể xuyên ra ngoài để biết tiến triển chiến sự, nhưng tiếng động lớn do thượng cổ ngọc phù truyền và lúc nãy đã chứng minh người bên ngoài đã đánh đến đỏ mắt rồi. Thời cơ đã tới, bây giờ hắn phải nhanh chóng tìm cách thoát ra thôi. Nghĩ là làm, Hàn Lập âm thầm đi ra và giữ thái độ hết sức thấp giọng. Tiêu chí sau khi ra ngoài chỉ gọn gàng trong một chữ: ẩn nấp, tuyệt đối không ngông nghênh. Thế nhưng, huyết la cháo không hổ là bí thuật độc quyền của Âm La Tông, dù dùng Thanh Trúc Phong Vân kiếm, Thiên Trọng Phong, Tử La Cực Hỏa hay cả Lam Băng Diễm đều hoàn toàn vô tác dụng. Nhưng thủ đoạn của Hàn Lập đâu chỉ có bấy nhiêu, viên lôi châu vừa luyện chế xong, bí mật không chuyển ra ngoài của Cực Âm Đảo, chính là át chủ bài mà hắn có niềm tin tuyệt đối. Khoảnh khắc Hàn Lập ném lôi châu về phía huyết cháo, toàn bộ đại trận rung chuyển dữ dội, tại trung tâm vụ nổ xuất hiện một lỗ hổng không lớn không nhỏ, Hàn Lập không suy nghĩ nhiều lập tức bay vụt ra ngoài. Vẫn phải là Cực Âm Đảo, uy lực của lôi châu thậm chí còn hung hãn hơn cả Càn Lam Băng Diễm. Điều này cũng phải cảm ơn Nhạc Thượng Sư, vì nguyên liệu chính của lôi châu chính là Nguyên Minh Đăng Diễm, thứ ngang ngửa với Càn Lam Băng Diễm khi đó. Nhưng vừa bước ra khỏi huyết cháo, Hàn Lập liền ngơ ngác, hắn lại rơi đúng vào giữa đội ngũ của Mộ Lan. Xung quanh hắn là hơn 10 pháp sĩ, trong đó có 2 kết đan và toàn bộ còn lại là trúc cơ. Chẳng phải đã lên kế hoạch lén lút đi ra để ẩn nấp sao? Đằng này lại nhảy thẳng vào căn cứ nhà người ta thì ẩn nấp làm sao được nữa? Đã thế đám pháp sĩ này còn không hề sợ hãi, biết rõ Hàn Lập là tu sĩ Nguyên Anh mà vẫn lao vào kéo chân hắn để chờ đại thượng sư đến ứng cứu. Chuyện đã đến nước này, Hàn Lập liền vung tay tế ra 72 thanh Thanh Trúc Phong Vân kiếm. Ánh kiếm màu xanh bao phủ toàn bộ, bất kể kết đan hay trúc cơ, dưới phi kiếm của Hàn Lập đều biến thành thịt nát trong phút chốc. Giải quyết xong đám người này, Hàn Lập lập tức xòe phong lôi cánh chuẩn bị trốn khỏi hiện trường thì lại bị một vị đại thượng sư chặn đường. Hóa ra, một trong những tu sĩ kết đan vừa bị Hàn Lập tiêu diệt lại chính là thân truyền đệ tử của lão này. Hàn Lập lập tức bày tỏ sự áy náy và an ủi, vô cùng chu đáo, không cần lo lắng, ta đây sẽ gửi ngươi đi gặp vị đồ đệ yêu quý của ngươi. Nói rồi, hắn tung ngay chiêu đầu tiên là Càn Lam Băng Diễm. Lão già nhìn thấy ngọn lửa thì khiếp sợ đến vỡ mật, vội vàng lùi lại xa mấy trượng. Nhưng ngay trên tuyến đường tháo chạy của lão, một nữ tử đã đứng chờ sẵn như đoán trước từ lâu, ném ra một viên lôi châu màu đen, tiếng nổ bùng phát, cơ thể vị đại thượng sư trực tiếp bị ngọn lửa nuốt chửng. Nguyên Anh của lão vừa định bay độn ra ngoài thì bị một lưới điện kim quang đón đầu chụp xuống. Ngay lúc Hàn Lập thúc động Tích Tà Thần Lôi tưởng rằng lão đầu này chết chắc thì lão ta lại tự bạo bản mệnh pháp bảo, khiến lưới thần lôi bị chậm lại một chút, giúp Nguyên Anh tẩu thoát thành công. Điều Hàn Lập không ngờ là việc lão già này trốn thoát sẽ mang đến cho hắn rắc rối vô tận. Tích Tà Thần Lôi đã bị đối phương nhận ra và lão đang đi gọi đại thượng sư Nguyên Anh hậu kỳ đến để đối phó với Hàn Lập. Trận chiến vừa rồi dù diễn ra trong chốc lát nhưng đã rơi vào mắt 2 vị đại thượng sư gần đó. Thấy một tu sĩ Thiên Nam đáng sợ như vậy, làm sao họ có thể thả cho hắn tự do làm càn trong đại bản doanh? Thế là cả hai cùng lao đến truy sát Hàn Lập. Hai người này tuy chỉ là Nguyên Anh sơ kỳ, nhưng 1/2 thì Hàn Lập chắc chắn không ngu mà lao vào. Hắn lập tức lấy thêm một viên lôi châu ném thẳng về phía huyết cháo bên dưới. Rất nhanh, bên trong truyền ra giọng nói của Toái Hồn chân nhân, đa tạ đạo hữu tương trợ, tại hạ Toái Hồn nợ ngươi một ân tình lớn. Hàn Lập cũng không khách khí đáp lại ngay, Toái Hồn đạo hữu, ân tình này trả ngay bây giờ đi, ngươi đến giải quyết 2 tên này, ta đi cứu các đạo hữu khác ra. Chỉ bằng một chiêu mượn lực đả lực cực kỳ danh mãnh, Hàn Lập đã đẩy ngay 2 đối thủ khó nhằn cho Toái Hồn chân nhân xử lý để tiếp tục thực hiện kế hoạch của mình. Tuy nhiên, việc lộ Tích Tà Thần Lôi và bị đại thượng sư Nguyên Anh hậu kỳ giáo giết truy sát sẽ đem đến những biến cố nguy hiểm ra sao? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.